the director of complete what I would call garbage. Nhưng mà chúng ta đừng có tin vào những gì mà chúng ta tin vào tất cả những gì chúng ta xem trên mạng, tại vì tôi phải nói rằng là rất nhiều trên trển là những thông tin rác rưởi, là không có gì đáng xem. Now here's an important point. If you want to gain more power, more authority as HR, yeah, and you are not enough trained, not enough developed, getting this authority will be very difficult. Và tôi phải nói rằng nếu như mà chúng ta muốn bộ phận nhân sự của mình có thêm được quyền lực, có được trao thêm nhiều quyền lực, mà nếu chúng ta không được đào tạo, không được phát triển để hiểu biết thì rất khó chúng ta đạt được mục đích đó. Just like you have to earn respect, you also have to earn authority. Cái này cũng giống như là chúng ta vừa phải đạt được cái sự kính trọng, kính nể của mọi người, mà vừa phải đạt được cái quyền lực cao hơn. So if that doesn't happen, then like in the case of the CEO and the job evaluation system and the HR director who's also not knowledgeable about how to do that, they just keep on going and nothing happens. Và nếu như chúng ta không làm được những chuyện đó thì cái này cũng giống như trường hợp của công ty đó, cả vị CEO và cái người giám đốc nhân sự khi mà nói về cái hệ thống đánh giá công việc đó thì họ rốt cuộc là họ chỉ bỏ thời gian ra họ nói chuyện, nói như vậy thôi chứ không có đạt được cái hiệu quả gì hết. So in January, but even before that, we already did some research. And after January, we have been asking HR professionals, like most of you, like which areas, which knowledge, skills do you, as a professional in the field, consider to be underdeveloped? Và trước và sau cái buổi hội thảo tháng Giêng vừa rồi đó, thì chúng tôi đã có nhiều nghiên cứu, chúng tôi đã hỏi rất nhiều cái chuyên gia làm việc trong lĩnh vực nhân sự Việt Nam, câu hỏi rằng đó là những cái kiến thức và những kỹ năng về quản trị nhân sự nào mà tự bạn cảm thấy rằng còn kém phát triển, như là chưa được phát triển đầy đủ. So we have been collecting answers from several hundreds of your colleagues. Và chúng tôi đã khảo sát và thu thập những câu trả lời của cả vài trăm người đồng nghiệp của các anh chị làm việc trong bộ phận nhân sự. To find out what HR professionals in Ho Chi Minh City consider that they are lacking in professional knowledge. Để tìm ra coi những cái khiếm khuyết nào về kiến thức mà những nhân viên làm việc trong bộ phận nhân sự ở Thành phố Hồ Chí Minh cảm thấy là mình còn thiếu. And it turned out there were many subjects that HRs would really be interested in to develop themselves. Và chúng tôi đã phát hiện ra là có rất nhiều cái chủ đề mà bộ phận nhân sự Hồ Chí Minh có thể rằng là rất là quan tâm để mà phát triển cái kiến thức của mình. And these are these subjects. I'm not going into the details of all of them, but for example, famous in Vietnam is how can HR contribute to personnel retention? How do we keep the good people? Thì trên bảng là danh sách những cái chủ đề mà họ quan tâm, thì tôi sẽ không đi chi tiết vào từng chủ đề, nhưng mà Việt Nam ví dụ như một trong những cái chủ đề mà phổ biến nhất đó là làm sao bộ phận nhân sự có thể đóng góp vào việc giữ chân người tài. Which is a very Vietnamese problem. Cái này rõ ràng là một cái vấn đề mang đậm tính ở Việt Nam. And as HR, you're racking your brains trying to find ways, how do I keep these people? Và làm trong bộ phận nhân sự thì mình phải bắt óc ra, mình suy nghĩ coi làm sao mình phải giữ được những người này. There may be more ways than giving them more money. Thì có lẽ rằng là có nhiều cách để giữ chân người tài hơn, bên cạnh cái việc là chứ không phải là chỉ việc là cho họ tăng lương họ. Just another example. HR, as you know, because you're working in that field, in HR you very often are confronted with difficult people. Một cái vấn đề nữa đó là mình làm trong bộ phận nhân sự thì rất thường xuyên mình phải đối mặt với những cái con người rất là khó chịu. You rarely see people who are just doing their job and they're doing fine. You see people who are
having problems in their work. Mình hiếm khi nào mình gặp được những cái nhân viên tốt đến mức mà họ chỉ tập trung làm việc, họ làm việc rất là tốt. Tại vì chúng ta thường phải gặp những người mà họ gặp rất nhiều cái vấn đề trong cái công việc của họ. People who have problems cooperating with colleagues. Những People người, who are very often sick. Ví dụ như là những người khó khăn, cảm thấy khó khăn khi mà hợp tác làm việc nhóm với đồng nghiệp, hoặc là những người thường xuyên bị bệnh. And top management expects you to be the psychologist of your organization and cure the difficult people. Và ban giám đốc thì kỳ vọng bộ phận nhân sự phải đóng vai trò chuyên luôn, đó là những nhà tâm lý, để làm sao mình giúp mình chữa trị cho những con người khó khăn này. It's a well-known fact that in HR, 80% of the people who work in your organization, you will hardly see them. Only the 20% who are making trouble. Và nó cũng khá phổ biến là ở trong công ty thì chúng ta, bộ phận nhân sự thì có đến khoảng 80% nhân viên là hiếm khi chúng ta gặp mặt họ, tại vì chúng ta chỉ thường phải dành thời gian để đối phó, để giải quyết cho 20% những cái nhân viên mà gây ra những cái rắc rối cho công ty. So you need to know more about, for example, interpersonal relations. How can we improve cooperation in the office, on the shop floor? Như vậy thì chúng ta cũng cần phải biết cách làm sao chúng ta nâng cao được cải thiện mối quan hệ giữa đồng nghiệp với nhau, nghĩa là làm sao giúp cho họ hợp tác với nhau tốt hơn với những người trong công ty hay trong công xưởng họ. You simply could say HR should learn applied psychology on the workplace. Mình có thể nói rằng đó là bộ phận nhân sự cần phải học về cái tâm lý học ứng dụng ở công ty. A very interesting thing, that's the final one I pick out, was many had questions about, listen, we are responsible to quite an extent for the people in the organization, but the organizational design is not our field. This is decided by top management. Có một cái chủ đề thú vị ở đây, đó là một phận nhân sự thường hay nói rằng chúng tôi là người chịu trách nhiệm về vấn đề con người của công ty, nhưng mà chúng tôi lại không được tham gia gì vào cái công việc thiết kế cơ cấu tổ chức của công ty, mà công việc đó thường là do cái ban quản lý cấp cao quyết định. So when I asked HR professionals what makes you interested in organizational design, they said very simply, independently from each other, I am responsible to get the right person on the right place. I know about the right people, but I want to have a say in the right place, and that is the organization. Và khi mà tôi hỏi những cái chuyên viên về nhân sự đó tại sao họ quan tâm đến cái việc là thiết kế cơ cấu tổ chức công ty, thì họ nói đơn giản thôi, tại vì tôi là người chịu trách nhiệm tìm được đúng người đặt vào đúng chỗ cho công ty. Nhưng mà nếu mà để mà tìm đúng người tôi biết rồi, nhưng mà để đặt vào đúng chỗ thì tôi phải là người có tiếng nói, có cái tầm ảnh hưởng trong cái việc thiết kế những cái vị trí, những cái chỗ đó là những cái vị trí trong cơ cấu tổ chức công ty thì mới được. As it happens, I have been studying Vietnamese organizational design over the past years. Và qua cái khám phá đó thì tôi bắt đầu tôi nghiên cứu cái cơ cấu tổ chức của những công ty ở Việt Nam trong nhiều năm qua. I have come to the conclusion that when I look at the organizations where I've been, most of them have an organizational structure that is patterned on an army organization. Và tôi đi đến kết luận đó là hầu hết những công ty mà tôi đã có dịp đến thăm thì những cơ cấu tổ chức của họ nó được lấy y chang như là cơ cấu tổ chức ở trong quân đội. Now there's nothing wrong with an organizational structure of an army. Ở đây thì không có ý nói rằng là cái cơ cấu tổ chức của quân đội có gì sai đâu hết. Only most commercial organizations are not armies. Vấn đề ở đây chỉ là những công ty về thương mại như vậy thì họ đâu phải là quân đội đâu. They have different requirements. Họ có những cái nhu cầu khác. So HR professionals tell me that because of the organizational structure, problems exist in the organization that can only be solved if you make some changes in the structure. Và vì vậy mà những chuyên viên về nhân sự nói với tôi rằng vì cái cơ cấu tổ chức của công ty nó chưa
chỉ được giải quyết khi nào